Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tôi từng ngây thơ tin rằng chỉ cần giữ khoảng cách thì sẽ không ai có thể bước vào cuộc đời mình. Nhưng tôi đã sai, sai từ khoảnh khắc người đàn bà điên cuồng ấy đạp cửa xông vào. Xé nát sự yên ổn cuối cùng tôi còn giữ lại, một tay ôm chó, một tay cầm roi, miệng cười như hoa, nhưng lòng thì lạnh như băng. Cô ta không đến để yêu, mà đến để huấn luyện tôi. Thất tình xong đến quán bar mua vui, xả stress, bất ngờ bị chuốc thuốc. Tỉnh dậy phát hiện bên cạnh là tôi. Chính là cô Thanh Mai bá đạo từng là bóng ma tuổi thơ tôi. Đang định lén lút nhặt quần áo trốn đi. Cô ấy lại cầm kéo, ánh mắt đầy thích thú nhìn tôi. Chưa kịp nghĩ xem nên chối thế nào, cô ấy đã nhào tới hôn tôi luôn. Sau đó không chỉ chuyển cho tôi 10 triệu tiền tiêu vặt, còn nói ban đêm sợ ngủ một mình, muốn tôi dọn đến ở chung với cô ấy. Trời dần tối lại, hoàng hôn buông xuống. Sau khi chia tay bạn gái cũ, dù tổn thương tình cảm, nhưng cũng không ảnh hưởng đến việc tôi xào nấu. Những thực khách tìm đến đều giơ ngón cái khen ngợi. Rất nhanh cao điểm buổi tối cũng qua. Tan làm xong, Dương Vĩ kéo tôi tới một quán bar. Tôi nhìn quán bar rực rỡ trước mắt, nghi hoặc hỏi cậu đưa tôi tới đây làm gì. Tất nhiên là để giúp cậu vượt qua nỗi đau tình cảm, trải nghiệm niềm vui khác biệt chứ còn gì. Tới rồi thì sẽ biết. Anh mời, cứ thoải mái chơi. Dương Vĩ cười hí hửng. Hai người bước vào quán bar, thoải mái gọi một phòng riêng, rồi gọi hai cô em khá xinh xắn. Bước vào phòng, trên bàn có 2 ly rượu màu hồng, dưới đất còn đặt 2 thùng bia. Đã tới rồi, tôi liền cầm một ly lên uống cạn. Vị ngọt ngọt khá ngon. Dương Vĩ dẫn hai cô gái mặc tất lưới đen bước vào phòng. Khi thấy ly rượu trống trên tay tôi, anh ta sững người tại chỗ. Cậu uống rồi à? Tôi nghe vậy cũng sững lại, chớp mắt ngơ ngác nói. Đến quán bar không phải để uống rượu thì để làm gì? Không uống bây giờ thì khi nào? Lời còn chưa dứt, ly rượu trong tay tôi rơi xuống đất. Hai mắt đảo ngược, tôi ngã vật xuống sofa. Cơ thể bắt đầu nóng lên từng chút. Thấy cảnh này, Dương Vĩ bất đắc dĩ thở dài. Cứ vào thẳng vấn đề luôn cũng được. Giao cho các cô đấy. Anh em tôi vẫn còn là trai tân. Nhẹ nhàng chút nhé. Yên tâm đi ông chủ. Hai cô gái mặc tất lưới đen cười phối hợp, đỡ lấy tôi đang nóng bừng bừng rời khỏi phòng, đi về phía căn phòng bên ngoài. Trong lúc mơ hồ, tôi cảm giác mình bị quẳng lên giường. Quần áo bị cởi ra, toàn thân ngứa ngáy. Lúc đó có tiếng cửa bị phá vang lên. Các người là ai? Các người định làm gì? Vệ sĩ bất ngờ xông vào, đuổi hai cô gái ra ngoài. Ngay sau đó, một cô gái mặc váy đen, khí chất nghiêng thành bước vào. Tiểu thư, thiếu gia Vương có vẻ bị bỏ thuốc. Tôi biết rồi. Mọi người ra ngoài đi. Khóa cửa lại. Không được phép ai vào nếu chưa có sự cho phép của tôi. Rất nhanh, tôi như lạc giữa biển cả. Trái tim nặng nề bỗng nhẹ nhõm hẳn, tựa như mọi cảm xúc tiêu cực đều được giải tỏa. Sáng hôm sau, một tia nắng ấm xuyên qua cửa sổ, chiếu vào mí mắt tôi. Tôi từ từ mở mắt. Đập vào mắt là khuôn mặt trái xoan tinh xảo, làn da trắng như tuyết, tựa có thể vắt ra nước. Không hề trang điểm, nhưng lại xinh đẹp hơn bất kỳ người phụ nữ nào tôi từng gặp. Quan trọng là cô ấy mặc quá ít. Từ góc nhìn của tôi có thể thấy làn da trắng ngần và khe ngực gợi cảm. Tôi nuốt nước bọt ngay lập tức, đặc biệt là khi thấy quần áo vương vãi dưới đất. Tôi lập tức liên tưởng ra mọi chuyện, trong lòng nghiến răng nghiến lợi mắng Dương Vĩ. Tên khốn này lại dẫn mình đi vui vẻ. Đúng là anh em tốt quá mà, nhưng mà giờ phụ nữ bán thân lại sinh thế này sao? Thời đại thay đổi rồi. Không kịp nghĩ nhiều, tôi lén lút xuống giường, bắt đầu mặc quần áo chuẩn bị chuồn. Lúc này sau lưng vang lên giọng nói lạnh lùng. Cậu định đi đâu đấy? Tôi giật mình xoay người nhìn lại. Quả nhiên thấy người con gái vừa ngủ dậy, đôi mắt phượng sắc sảo đang nhìn chằm chằm tôi. Thấy vậy, tôi ngỡ là cô ấy đòi tiền. Giả vờ bình tĩnh mặc xong đồ, rồi móc ví lấy toàn bộ tiền mặt ra. Chắc khoảng 2-3 nghìn gì đó. Đặt lên bàn, ngượng ngùng nói, cái đó. Chuyện đêm qua chỉ là ngoài ý muốn. Chỗ tiền này chắc đủ rồi nhỉ. Tôi còn có việc, đi trước nhé. Nói xong tôi nhanh chóng mở cửa chuồn đi. Vệ sĩ ngoài cửa thấy cũng không cản. Trong phòng, nhìn trông tiền trên bàn, Tây Nhược Tuyết nở nụ cười tuyệt sắc. Nụ cười mang chút châm biếm. Từng ấy năm trôi qua, tên bám đuôi này vẫn dễ thương như xưa. Đúng là không thể chờ nổi để trêu đùa cậu nữa rồi. Mà tôi vì vội vã rời đi, nên không chú ý đến vết đỏ trên ga giường. Cùng lúc đó, ra khỏi khách sạn, việc đầu tiên tôi làm là gọi cho Dương Vĩ. Điện thoại vừa kết nối, tôi gào lên, mẹ kiếp,
Tôi coi cậu là anh em. Cậu lại đưa tôi đi vui vẻ. Vui thì thôi đi. Còn không trả tiền. Chẳng phải cậu nói mời sao. Bên kia, Dương Vĩ còn chưa tỉnh ngủ nghe xong liền sững người. Gãi đầu ngơ ngác hỏi. Sáng sớm cậu làm cái gì vậy? Tôi gọi người còn bị cậu đuổi đi rồi mà. Trả tiền cái gì? Nghe vậy tôi cũng ngớ người. Trong đầu chợt nhớ lại giọng nói mơ hồ tối qua khi ngất đi. Chẳng lẽ là tôi bị vui vẻ thật rồi? Quan trọng nhất là tôi lại còn đưa tiền nữa. Tôi đau khổ ôm đầu. Trong lòng hối hận vô cùng. Biết vậy đêm qua đã không nên đi bà. Giờ thì hay rồi. Bị ngủ mất còn chưa đủ. Còn mất toi hơn 2.000 bạc. Lỗ quá nặng luôn. Đó là một chiếc Bentley màu đen lao tới từ phía sau. Dừng lại ngay trước mặt tôi. Còn chưa kịp phản ứng. Đã thấy hai gã to con bước xuống xe. Thành thạo trói tôi lại rồi ném vào ghế sau. Các người làm gì đấy? Thả tôi ra. Mọi việc xảy ra trong chớp mắt. Chỉ trong 1 phút. Đã hoàn thành trọn vẹn cả quá trình. Chiếc Bentley lại tăng tốc phóng đi. Cảnh tượng này khiến mấy anh em bên đường chết lặng. Miệng há hốc, lão đại, không dám tin, dụi mắt mấy lần. Lặng lẽ giơ ngón cái. Không cần nói gì. 2 chữ, chuyên nghiệp. Còn lúc này trong ghế sau chiếc Bentley, tôi nằm trên thảm xe, mặt không cảm xúc. Một bàn chân nhỏ nhắn đang đạp lên mặt tôi. Lúc này Tây Nhược Tuyết mặc váy đen, mái tóc trắng như tuyết, dày và mượt. Cả xe ngập tràn hương thơm từ người cô ấy. Cô cúi đầu, khóe môi nhếch lên nụ cười trêu chọc, "Tiểu Vương, ngủ với chị xong là muốn chạy à? Đâu có chuyện dễ thế. Chị vì em mà đặc biệt bay từ nước ngoài về. Có nhớ chị không?" Lúc này tôi đã phản ứng kịp, nhận ra thân phận cô gái mặc váy đen. Trước khi cha tôi mất, là chủ tịch một tập đoàn niêm yết, mà cô gái trước mặt chính là bạn thanh mai của tôi từ nhỏ. Đại tiểu thư nhà họ Tây, Tây Nhược Tuyết. Hai người có thể nói là cùng lớn lên từ tầm bé. Cho đến khi Tây Nhược Tuyết học xong tiểu học, ra nước ngoài du học, cắt đứt liên lạc. Quan trọng là từ nhỏ tính cô ấy đã rất bá đạo. Tôi từng chịu không ít khổ. Giờ cô ấy trở về, ngày tháng sau này chắc sẽ khó sống. Tôi nặn ra nụ cười cứng ngắc. Khổ sở nói, "Chị à, tối qua thật sự là ngoài ý muốn. Chị tha cho em đi. Coi như chưa từng xảy ra được không?" "Chưa từng xảy ra gì à?" Tây Nhược Tuyết đạp mạnh hơn. Bàn chân trắng nõn không ngừng giày vò. Trong lòng dâng trào một cảm giác thỏa mãn mãnh liệt. Trên mặt hiện lên nụ cười lạnh lùng, "Nghĩ đẹp nhỉ? Từ giờ em là người của chị rồi. Ngoan ngoãn thì có tiền tiêu vặt. Nhưng nếu không nghe lời, hậu quả em biết rồi đấy." Cô ấy chờ bao nhiêu năm nay, cuối cùng cũng gặp lại tôi. Sao có thể buông tay? Nói rồi, Tây Nhược Tuyết một tay nhấc bổng tôi lên. Dưới ánh mắt kinh ngạc của tôi, môi đỏ mềm mại như lửa áp sát hôn tới. Tôi trừng mắt muốn phản kháng, nhưng tứ chi đều bị trói. Chỉ có thể mặc cho cô ấy hôn cuồng nhiệt. Sự bá đạo và cường thế không cho từ chối ấy, dù bao năm qua vẫn không đổi. Ngay khi Tây Nhược Tuyết ngày càng hưng phấn, điện thoại cô ấy vang lên. Tựa như bị dội gáo nước lạnh. Bất mãn nhận cuộc gọi, "Gì vậy?" Trong điện thoại vang lên giọng mẹ cô Lưu Thục Á. "Tây Nhược Tuyết, con muốn tạo phản à? Không phải nói hôm nay đến công ty nhận chức sao? Sao giờ vẫn chưa đến? Cả chi nhánh đang đợi mỗi mình con đấy." Nghe vậy Tây Nhược Tuyết bực bội, không chịu yếu thế đáp lại. "Mẹ không muốn có con rể à? Con đang cố gắng đây. Không có chuyện gì đừng làm phiền con." Nói xong cô trực tiếp tắt máy. Lúc này tôi mới phẫn uất mắng, "Cô điên thật rồi. Đây là bắt cóc. Là phạm pháp đấy." Không ai hiểu tôi lúc này dần vặt thế nào. Hôm qua mới chia tay, hôm nay đã bị bóng ma tuổi thơ cưỡng hôn. Thế giới này loạn thật rồi. Cuộc gọi bất ngờ khiến Tây Nhược Tuyết cụt hứng, ra lệnh cho vệ sĩ đưa tôi về lại nhà hàng. Trước khi đi cô ném cho tôi một tấm danh thiếp, lạnh nhạt nói, "Tôi còn việc cần giải quyết. Có chuyện thì gọi tôi. Tối gặp lại." Nói rồi xe lao đi. Tôi bị trói như bánh tét nằm dưới đất, gắng sức giãy giụa, khóc không ra nước mắt. Cô ít ra cũng cởi trói cho tôi chứ. May mà lúc này Dương Vĩ xách bao rác đi bỏ, từ trong nhà hàng bước ra, thấy tôi lăn lộn như con sâu trên đất, tiến lại gần tò mò, "Vương Vũ Cà à? Chơi sung thế, còn chơi cả trói cơ à? Cosplay đấy à?" Người đàn ông này đúng là dễ thương cực kỳ, rất hợp khẩu vị tôi. Tây Nhược Tuyết nhìn vào điện thoại, trong album toàn là ảnh của tôi. Cô hứng thú lướt từng tấm, nghĩ đến dáng vẻ tôi vùng vẫy lúc nãy, khóe miệng nở nụ cười nhàn nhạt. Xem ra bấy lâu không gặp, phải dạy dỗ lại đứa nhỏ này cho đàng hoàng. Sáng 9 giờ, dưới tòa nhà chi nhánh Kim Giang của tập đoàn Phượng Mộng,
Nghe tin tổng công ty điều về tổng giám đốc mới, toàn bộ ban lãnh đạo đã đứng chờ từ 8 giờ sáng. Chờ suốt 1 tiếng, mà không ai dám phàn nàn. Lúc này ở cuối phố, một chiếc Bentley màu đen tiến lại. Kiểu dáng độc đáo khiến xe nổi bật trên đường. Chiếc Bentley này tuy trông giản dị, nhưng giá tới hơn 3 triệu tệ. Không phải người thường có thể tiếp cận. Xe từ từ dừng trước tòa nhà. Dưới sự dẫn đầu của phó tổng, ban lãnh đạo vội vàng ra đón. Cửa xe chậm rãi mở ra. Đôi chân dài thẳng tắp bước xuống trước. Giày cao gót đỏ đế đen gõ nhẹ mặt đất. Tây Nhược Tuyết tỏa ra khí chất lạnh lùng, bước xuống, hoan nghênh tổng giám đốc Tây đến nhận chức. Thấy ánh mắt nịnh nọt của mọi người, Tây Nhược Tuyết khẽ nhướng mắt, ánh nhìn lạnh lùng và kiêu ngạo, đi thẳng vào bên trong tòa nhà, không để ý đến đám người kia. Nhân viên trong công ty nghiêm túc ngồi làm, không dám lơ là một chút nào. Quan mới nhậm chức, chắc chắn có màn thị uy. Không biết lần này ai sẽ bị dính chưởng. Cả đoàn người bước vào phòng họp cấp cao. Lúc này thư ký kiêm bạn thân Seuako đã đợi sẵn ở đó. Thấy Tây Nhược Tuyết bước vào, liền đưa cô ấy một tập tài liệu. Đây là báo cáo tài chính 2 năm gần nhất của công ty, cùng tình hình các bộ phận. Tây Nhược Tuyết đặt sang một bên, ngồi xuống vị trí chủ tọa. Ánh mắt lạnh lùng quét qua các quản lý cấp cao. Lạnh nhạt hỏi, vừa rồi là ai gọi điện cho mẹ tôi? Tự giác đứng ra đi. Mọi người ngập ngừng chốc lát, liếc nhìn. Lâm Tâm Vũ đang đứng cạnh Tây Nhược Tuyết. Ý tứ không cần nói cũng rõ. Lâm Tâm Vũ lộ vẻ ngượng ngùng. Ánh mắt Tây Nhược Tuyết nhìn cô ấy như muốn giết người. Mắt phượng ánh lên tia lạnh lẽo, nghiến răng. Cô đúng là bạn thân tốt của tôi đấy. Tôi khó khăn lắm mới được thân mật với tiểu bảo bối của tôi. Thế mà lại chọn lúc đó gọi làm phiền. Đi hậu cần làm chân sai vặt 1 tháng. Vâng, tôi xin lỗi. Sau màn chen ngang nhỏ, cuộc họp cao tầng chính thức bắt đầu. Không ai biết nội dung họp là gì. Nhưng khi thấy các quản lý từ phòng họp bước ra đầu đầy mồ hôi, thì biết tổng tài mới nhậm chức không phải người dễ chơi. Trong văn phòng tổng tài, đến giờ cơm trưa, Lâm Tâm Vũ định gọi đồ ăn từ khách sạn 5 sao. Dù sao khẩu vị của tiểu thư này cũng không dễ chiều, nhưng bị Tây Nhược Tuyết ngăn lại. Cô ấy nở nụ cười nhẹ, đưa cho Lâm Tâm Vũ một địa chỉ. Ra lệnh, tôi muốn ăn món chung ở đây. Nghe vậy, Lâm Tâm Vũ kinh ngạc nhìn cô ấy, nhưng không nói gì. Dù mới tới, nhưng cô ấy cũng biết nhà hàng này rất nổi tiếng. Có lẽ tiểu thư muốn thử cho biết, nhưng chỗ đó hình như không có dịch vụ giao hàng. Vậy tôi sẽ tự đi lấy. Bên kia, trong nhà hàng chung, quán vẫn đông nghịt. Hơn chục bàn trong tiệm đều kín chỗ, đến cả không khí cũng tràn ngập mùi thức ăn thơm nức. Khung cảnh náo nhiệt và sôi động. Ông chủ, cho tôi một phần lẩu thập cẩm Trung Hoa. Cho tôi một phần cá chép kho tương. Ông chủ nhanh tay lên, vung cánh tay kim lân của ông đi. Tôi đợi hơn 10 phút rồi đấy. Trong bếp, tôi và Dương Vĩ tay đảo lia lịa như tạo tàn ảnh, liên tục thực hiện các thao tác cho món ăn và xào nấu. Thỉnh thoảng thêm một chút nước sốt bí truyền. Tất cả đều do tôi tự pha chế. Cũng là lý do dù nhiều nhà hàng chung quanh đây, chỉ có nhà hàng tôi nổi bật được. Vì đa phần là dân lao động đến ăn, nên họ ăn không quá lâu. Khách thay đổi liên tục. Lúc này Lâm Tâm Vũ bước vào tiệm, gọi to với nhân viên quầy. Cho tôi tất cả món đặc trưng của các bạn. Tôi muốn mang đi. Làm ngay nhé. Tôi có thể trả thêm tiền. Nghe vậy, các thực khách gần đó đều nhìn cô ấy với ánh mắt kỳ lạ. Chị Vương sau quầy thả quả trứng xuống, ngượng ngùng nói. Trước bạn còn nhiều khách nữa. Tiệm chúng tôi không nhận chen hàng. Nếu bạn chờ được, tôi sẽ đặt món cho bạn ngay. Nghe vậy, Lâm Tâm Vũ chẳng để tâm, rút ra mấy chục tờ tiền đỏ từ ví, đặt lên bàn. Lạnh lùng nói, giờ làm được chưa? Chị Vương chỉ cười, không nói gì, cũng không nhận tiền. Một thực khách đang đợi món tốt bụng nhắc nhở. Cô em à, cứ chờ theo thứ tự đi. Lấy đồ ăn theo thứ tự là quy định ông chủ đặt ra. Chính là để ngăn những người muốn chen như cô. Giàu hay nghèo đều bình đẳng. Cho nhiều tiền cũng không có cửa. Ánh nhìn của mọi người khiến Lâm Tâm Vũ xấu hổ. Dậm chân tức giận, lẩm bẩm bước ra khỏi nhà hàng. Lắm tiền mà không kiếm, đúng là đồ ngốc. Rất nhanh, Tây Nhược Tuyết biết chuyện ở đây, cũng không nói gì nhiều, mà đích thân lái xe đến. Khi mọi người tưởng cô ấy đến gây rối, thì thấy Tây Nhược Tuyết thẳng thắn ngồi vào ghế ông chủ của tôi. Không gọi món, chỉ ngồi chơi điện thoại. Thời gian từng phút từng giây trôi qua. Khách trong tiệm cũng dần thưa. Đến 2 giờ chiều, khách đã về hết. Chỉ còn lại Tây Nhược Tuyết và Lâm Tâm Vũ. Nhận được tin, tôi bước ra từ trong bếp. Ánh mắt lạnh lùng nhìn hai cô gái. Lạnh nhạt hỏi, các người rốt cuộc muốn gì? Lúc này Lâm Tâm Vũ thầm nghĩ trong lòng.
Dám để tiểu thư nổi tiếng khó chiều này đợi lâu như thế. Tên này chắc tiêu đời rồi, đáng đời. Ngay sau đó, Tây Nhược Tuyết nhìn tôi cười tươi như hoa. Tôi thích đàn ông có nguyên tắc. Cậu càng nguyên tắc, tôi lại càng thích. Tôi đói rồi, về nhà nấu cho tôi ăn đi. Chồng à, hai chữ cuối vừa thốt ra. Dù là Dương Vĩ hay Lâm Tầm Vũ, đều như gặp ma. Không dám tin vào tai mình. Hai người này là vợ chồng sao? Tôi cảnh cáo cô, đừng nói linh tinh. Ai là chồng cô chứ? Tôi vội vàng quát. Tây Nhược Tuyết thấy tôi phản bác, trong lòng lập tức bất mãn. Ánh mắt trở nên lạnh băng. Giọng cũng lạnh lẽo hơn nhiều. Đi với tôi về. Hay để tôi trói cậu về. Đây là cơ hội cuối cùng để cậu chọn. Tôi gào lên, cô tưởng tôi sợ cô chắc. Cả đời tôi sống thận trọng. Tuyệt đối không chịu lép vế. Tôi lập tức gọi lớn vào trong bếp. Lão Nhị, Lão Tam. Có người đến gây sự. Ra đây giúp anh. Một tiếng hô vừa dứt, trong bếp lập tức có động tĩnh. Dương Vĩ mặc áo đầu bếp lao ra. Tay cầm muôi to. Giận dữ gào lên, đứa nào chán sống. Dám đến địa bàn của ông đây quậy phá. Tiếp theo là tiếng chó sủa. Chỉ thấy một con chó vàng to gần bằng người, dài tầm 1,5 m từ bếp lao ra. Chặn trước mặt tôi. Có hai anh em lên tiếng trợ giúp. Tôi lập tức tự tin hẳn lên. Ngẩng đầu nhìn Tây Nhược Tuyết từ trên xuống. Hừ lạnh, đàn bà. Giờ tôi cũng cho cô hai lựa chọn. Một là tự đi ra. Hai là để tôi đuổi cô ra. Thấy tôi toàn thân toát lên khí chất phản kháng. Tây Nhược Tuyết không hiểu sao. Lúc thấy tôi chống đối, trong lòng cô ấy dâng lên một cảm giác phấn khích không thể kìm nén. Rất muốn đạp tôi xuống dưới chân. Quá đáng để huấn luyện. Sau phút giây hưng phấn ngắn ngủi, Tây Nhược Tuyết nhanh chóng bình tĩnh lại. Rút điện thoại ra bấm một cuộc gọi. Lạnh nhạt ra lệnh, vào đi. Theo lời cô ấy, hai người xuất hiện trong nhà hàng. Là hai gã vệ sĩ cao to lực lưỡng. Đặc biệt là cánh tay đầy cơ bắp cuồn cuộn, ẩn chứa sức mạnh không thể xem thường. Dính một cú đấm của họ, e là phải vào viện nằm ít nhất 10 ngày nửa tháng. Thấy hai vệ sĩ bước vào, tuy lòng tôi hoảng, nhưng vẫn nuốt nước bọt. Giả vờ bình tĩnh, 3-2 chúng ta áp đảo. Chiến thắng chắc trong tay. Thấy vậy, Lâm Tâm Vũ tốt bụng nhắc nhở. Cậu nhìn xem hai anh em tốt của mình định làm gì kìa. Nghe xong, tôi nghi hoặc quay đầu. Đúng lúc bắt gặp, Dương Vĩ và Đại Hoàng đang định chuồn ra sau bếp. Bị phát hiện, Dương Vĩ gãi đầu ngượng ngùng. Nghĩ ra cái cớ. Nghĩ thầm, à đúng rồi, hôm nay siêu thị giảm giá. Phải tranh thủ đi mua rau. Vương Vũ ca, tự cầu phúc đi nhé. Nói xong liền bỏ chạy thẳng. Không còn chút phong độ nào như lúc nãy. Tôi nhìn sang Đại Hoàng. Cười gượng, Đại Hoàng. Bình thường tôi cho mày ăn ngon uống sướng. Mày không định bỏ tôi đấy chứ. Chó vàng chớp mắt, quay lại nhìn tôi. Tôi cảm động suýt khóc. Biết ngay là không uổng công thương mày. Lúc nào đó sẽ tìm cho mày một cô chó cái thật đẹp. Tôi cảm động đến mức muốn ôm nó. Nhưng lập tức thấy không ổn. Đại Hoàng lại vòng qua tôi tiến đến trước mặt Tây Nhược Tuyết. Dùng đầu dụi nhẹ vào chân cô ấy. Miệng còn rên tỏ ra cực kỳ ngoan ngoãn. Thấy cảnh tượng đó, Lâm Tâm Vũ bên cạnh bật cười, ha ha. Con chó này linh quá rồi. Biết chọn người để theo kìa. Tây Nhược Tuyết cũng rất hài lòng với thái độ của Đại Hoàng. Đưa tay trắng nõn vuốt đầu nó. Mỉm cười, ngoan lắm. Sau này chị tìm cho vài cô chó đẹp nhé. Hai kẻ phản bội. Xem ra chỉ còn trông vào bản thân tôi. Tôi tức tối mắng chửi. Sau đó lập tức thủ thế như sẵn sàng chiến đấu. Cảm nhận được khí thế này, một vệ sĩ nhìn tôi chăm chú hỏi. Anh đã luyện qua rồi. Là truyền nhân môn phái nào? Tôi hừ lạnh. Tôi đã nhiều năm không động thủ. Vốn không muốn ra tay. Nhưng các người ép quá. Thôi được, hôm nay để các người nếm thử bản lĩnh của tôi. Hai vệ sĩ tức thì vào thế phòng thủ. Ngay cả Tây Nhược Tuyết cũng ngồi thẳng dậy, nheo mắt. Nghĩ thầm, tên này lẽ nào có tuyệt chiêu gì. Ngay giây sau, ánh mắt tôi lóe lên linh động. Khí thế bùng phát từ cơ thể. Ánh nhìn lạnh lẽo như dao. Khí chất phát ra khiến ai nấy áp lực. Rồi tôi quay người bỏ chạy. Đúng vậy, quay người bỏ chạy. Mọi người đều sững sờ. Tây Nhược Tuyết hoàn hồn lại. Quát hai vệ sĩ còn đứng đờ người, đứng đó làm gì? Còn không mau đuổi theo. Nhưng chưa kịp chạy ra cửa sau, tôi đã bị Đại Hoàng ngoạm chặt lấy chân. Tôi gào lên, mẹ kiếp, con chó ngu này, buông ra. Không buông là tối nay tao hầm mày đấy. Gâu gâu gâu. Cậu tưởng tôi không biết cậu là ai sao? Giả vờ với người khác thì được. Với tôi thì thôi đi. Vì người yêu của tôi, tạm thời phải làm cậu chịu thiệt một chút. Chẳng bao lâu,
Tôi lại bị trói như bánh chưng ném vào xe, mắt tràn đầy uất hận. Sau khi xe rời khỏi, Dương Vĩ cũng từ bếp bước ra. Hắn và chị Vương nhìn nhau, im lặng lấy bảng treo lên cửa. Trên đó viết, ông chủ bị quý bà bắt đi. Giờ mở cửa chưa rõ. Tan làm rồi, tranh thủ nghỉ nửa buổi. Đại hoàng trông cửa cẩn thận nhé. Chiếc Bentley màu đen lao vun vút, chạy về phía trung tâm thành phố sầm uất. Chị à, chị định đưa tôi đi đâu vậy? Trong xe, tôi nước mắt lưng tròng nhìn ra cửa sổ. Trong lòng đầy bất an. Người phụ nữ kiểu này, không phải định tìm chỗ vắng mà thủ tiêu tôi đấy chứ. Tây Nhược Tuyết không đáp lời, ngồi nhắm mắt dưỡng thần. Rất nhanh, xe băng qua nhiều con phố, dừng trước một căn biệt thự bên hồ. Đây là một biệt thự 3 tầng kiểu duplex, diện tích ít nhất trên 1.000 mét vuông. Phía sau là hồ nước nên thơ, cành liễu đung đưa theo gió, không khí trong lành mát mẻ. Sau khi cởi trói cho tôi, tuy rất muốn ăn tươi nuốt sống tôi ngay, nhưng nghĩ chưa ăn chưa nên đành nhịn. Cô nắm chặt tay tôi kéo vào biệt thự, không để ý ánh mắt kinh ngạc của quản gia. Tiến thẳng vào bếp, lạnh lùng ra lệnh, nửa tiếng nữa. Tôi muốn thấy trên bàn có 3 món một canh. Nếu không ngon thì cậu cởi đồ ra mà đi vòng quanh phố. Hiểu chưa? Thấy ánh mắt băng giá của cô ấy, tôi nào dám cãi. Chỉ biết gật đầu liên tục rồi vào bếp. Sau khi làm quen thiết bị, bắt đầu chảo dầu nấu nướng. Không phải tôi sợ, chỉ là thấy cô ấy đói quá cũng tội. Là một đầu bếp chân chính, làm sao có thể khoanh tay đứng nhìn. Không chịu nổi khi thấy người khác đói bụng trước mặt, nên phản ứng của tôi là như vậy. Nhân lúc tôi đang nấu ăn, Tây Nhược Tuyết lên tầng 2 vào phòng ngủ, tắm nước nóng đơn giản, thay một bộ váy ngủ thoải mái. Khi tôi bê món cà tím kho từ bếp đi ra, thì đúng lúc nhìn thấy cảnh tượng ấy. Chỉ thấy Tây Nhược Tuyết mặc váy ngủ lụa màu đen sẫm, ngồi tựa vào ghế gỗ đỏ, dép lê vắt hờ trên đôi chân trắng mịn như ngọc. Theo từng nhịp rung đầu ngón chân, chiếc dép cũng lắc lư nhẹ nhàng. Thấy cô ấy ăn mặc như vậy, tôi nuốt nước bọt, mặt ửng đỏ. Dù cô này hơi điên, nhưng đúng là một tuyệt sắc nhân gian. Tây Nhược Tuyết đang ngồi chán chường ở bàn ăn, nhạy bé nhận ra sự thay đổi nhỏ trên nét mặt tôi. Khuôn mặt trắng sứ nở nụ cười trêu chọc. Hứng thú hỏi, tôi đẹp không? Tôi bưng khay bước tới, lần lượt đặt 3 món một canh lên bàn. Dù rất mê vẻ đẹp của cô ấy, nhưng vì giữ gìn tiết hạnh, vẫn cố chối, cũng được, chỉ hơi mập tí. Nghe vậy, ánh mắt Tây Nhược Tuyết lập tức lạnh đi. Trong mắt lóe lên tia băng giá, trực tiếp kéo tôi vào lòng. Cô định làm gì? Tôi nhìn ánh mắt đầy tính xâm lược của cô, giọng nhỏ dần đi. Tây Nhược Tuyết ôm lấy eo tôi, khóe môi hiện lên nụ cười lạnh. Nếu cậu không tự giữ miệng, tôi không ngại giúp cậu giữ. Nói rồi, cô ấy bất ngờ hôn tới. Tận dụng lúc tôi chưa kịp phản ứng, dùng đầu lưỡi mở hàm răng tôi ra. Tôi trừng mắt, định phản kháng. Thấy vậy, ánh mắt Tây Nhược Tuyết lộ vẻ không hài lòng, bấm vào huyệt trên người khiến tôi rên một tiếng không thể chống cự. Đôi môi mềm mại hôn lên môi tôi, khiến tim tôi đập loạn nhịp. Bất ngờ là, tôi lại thấy hơi thích khoảnh khắc này. Hôn suốt một hồi lâu, Tây Nhược Tuyết mới buông tha tôi, lau đi chất lỏng trong suốt nơi khóe môi. Khuôn mặt yêu kiều nở nụ cười, nhớ kỹ. Cậu là đàn ông của tôi. Dù là thân thể hay linh hồn, đều thuộc về tôi. Nếu dám để người khác động vào, tôi sẽ nhốt cậu vào lồng. Sau khi cảnh cáo tôi một trận, Tây Nhược Tuyết mới đứng dậy rời đi, còn không quên chạm vào cơ bụng tôi một cái. Tiếng cười lanh lảnh vang vọng khắp phòng khách yên tĩnh. Trán tôi lấm tấm mấy đường hắc tuyến. Anh em ơi, ai hiểu cho tôi. Bất ngờ gặp được một người đẹp, không ngờ lại là nữ sắc lang. Tôi chưa từng nghĩ có ngày mình lại bị trêu ghẹo như vậy. Tây Nhược Tuyết đưa đũa cho tôi, lạnh nhạt nói, không muốn động tay. Cậu đút tôi ăn đi. Lười chết mất. Tôi lẩm bẩm một câu, nhưng vẫn nhận lấy đũa, cầm bát, gắp một miếng thịt ba chỉ rang khô đưa sang cho cô ấy. Chưa kịp ăn vào, hương thơm đã lan tỏa. Bình thường ở tiệm, để ra món nhanh hơn, tôi hay bỏ qua vài công đoạn, khiến món ăn có chút thiếu sót. Nhưng nếu không phải trong tiệm, tôi sẽ theo đuổi sự hoàn hảo. Miếng thịt giòn nhẹ vào miệng, Tây Nhược Tuyết lập tức hiện rõ nét mặt hạnh phúc, hiển nhiên rất hài lòng với hương vị. Phải nói thật, tay nghề người đàn ông này rất hợp khẩu vị cô, thậm chí có phần quá hợp. Không món nào cô có thể dừng lại được. Cô khẽ đá tôi một cái. Tôi hiểu ý, gắp thêm một miếng cà tím kho. Cứ như vậy bữa ăn trôi qua. Sau khi ăn no uống đủ, Tây Nhược Tuyết lên phòng nghỉ, không quay đầu lại nói, cậu có thể về rồi. Tôi nhớ chuẩn bị cơm cho tôi. Nghe xong tôi như được đại xá.
phấn khởi lao khỏi biệt thự. Trong lòng thầm nghĩ, đấm tôi một cú, mà còn muốn ăn cơm tôi nấu. Mơ đẹp thật đấy. Thế giới này rộng lớn. Tôi tìm đại một chỗ trốn. Lẽ nào cô tìm ra tôi được sao? Trên tầng 2 biệt thự, bên cửa sổ, Tây Nhược Tuyết lạnh mặt nhìn theo bóng tôi bỏ chạy. Khóe môi nở nụ cười đầy ẩn ý. Điện thoại vang lên tiếng mẹ cô. Nói Tiểu Tuyết, con nghe rõ chưa? Nhà họ Long là đối tác hợp tác với nhà ta. Từ chối Long Ngạo Thiên có phần quá đáng đấy. Còn nữa, năm nay nhất định phải dẫn bạn trai về. Được rồi, con biết rồi. Tây Nhược Tuyết bực bội tắt máy, kéo rèm cửa lại. Cả căn phòng lập tức chìm trong bóng tối. Còn tôi, vừa chạy khỏi khu biệt thự, thì nhận được cuộc gọi từ cô ruột. Tôi bước bên lề đường, bất đắc dĩ nói, cô à, giờ cháu thật sự không muốn yêu đương gì cả. Cô tha cho cháu một lần được không? Đầu dây bên kia, cô ruột không vui cằn nhằn, bà đây chẳng thèm quản cậu. Gọi chỉ để nhắc cậu. Mốt là thanh minh rồi. Đừng quên về quê. Thắp hương cho bố cậu. Tôi lúc này mới sực nhớ ra. Sắc mặt ngông nghênh lập tức trầm xuống. Lặng lẽ nói, mai cháu sẽ về. Hai người nói thêm vài câu rồi cúp máy. Nhắc đến cha, trong đầu tôi lại hiện lên cảnh tượng đêm hôm đó 5 năm trước. Quê nhà xảy ra động đất lớn. Hơn 800 người thiệt mạng trong đêm. Nhưng cả nhà ba người tôi may mắn sống sót. Đáng tiếc là bố tôi lại chết trên đường xếp hàng nhận lương thực cứu trợ. Nếu không có kẻ chen ngang, ông đã không bị chết đói. Đó cũng là lý do tiệm tôi không cho phép chen hàng. 2 năm sau khi cha tôi chết đói, mẹ tôi tái hôn. Bà định đưa tôi đi cùng, nhưng tôi từ chối, chọn ở lại nhà cô ruột. Vì tôi không thể chịu nổi cảnh gọi một người đàn ông xa lạ là cha. Thời gian nhanh chóng trôi đến hoàng hôn. Chiếc Bentley màu đen lao nhanh, hướng về phía nhà hàng Trung Hoa. Chẳng bao lâu xe dừng lại bên lề đường. Tây Nhược Tuyết nhìn bảng hiệu treo trên cửa. Khí lạnh tỏa ra khắp người. Hai vệ sĩ chưa từng thấy tiểu thư giận đến vậy. Cúp máy xong, cẩn thận bước lên báo cáo, tiểu thư, nhà anh Vương không có ai. Chúng tôi kiểm tra camera khu dân cư. Anh ấy chiều nay chưa về nhà. Trong mắt Tây Nhược Tuyết lóe lên nụ cười bệnh hoạn. Đúng là người đàn ông dễ thương. Muốn chơi trò trốn tìm với tôi sao? Lúc này, vì vệ sĩ phá cửa nhà hàng, đại hoàng chó giữ cửa chui ra, chạy lon ton đến bên Tây Nhược Tuyết, không ngừng dụi đầu vào chân cô ấy. Gâu gâu gâu, hai tên khốn đó, dám bỏ chó lại trong quán. Còn mình thì đi chơi. Tây Nhược Tuyết cúi đầu nhìn nó, nghĩ gì đó, ngồi xổm xuống xoa đầu nó cười dịu dàng, đại hoàng, mày có biết Vương Vũ chạy đi đâu không? Gâu gâu gâu, đại hoàng sủa một tiếng, sau đó chạy về phía bên kia đường. Thấy vậy, hai vệ sĩ vội vàng đuổi theo, đi sau đại hoàng. Tây Nhược Tuyết thì quay lại ngồi vào xe, lạnh nhạt bảo tài xế đi theo bọn họ. Cách nhà hàng khoảng 1 km, trong một khu dân cư. Tôi đếm đến 3. Cậu lập tức cởi hết quần áo, nếu không, tôi sẽ công khai lịch sử trình duyệt của cậu. Cậu không muốn ai biết bộ mặt thật của mình đâu nhỉ? Tha cho em đi mà. Như vậy xấu hổ lắm. Em thật sự không cởi được đâu. Cởi đồ đi. Tôi bảo cậu cởi đồ đấy. Trong phòng khách sáng trưng, cuối cùng vẫn cởi quần áo. Mặc vào bộ đồ tôi chuẩn bị áo hồng, cùng chân váy bó màu trắng. Cuối cùng đi giày cao gót và đội tóc giả, hóa trang hoàn tất. Tôi đắc ý rút điện thoại, chụp 2 tấm hình, lắc lắc máy, cười hí hửng, nếu lần sau còn dám chửi tôi sẽ đăng hết mấy ảnh này lên mạng. Cộc cộc cộc, còn chưa nói hết câu, đã có tiếng gõ cửa. Tôi khó chịu cau mày, lẩm bẩm, nửa đêm nửa hôm ai vậy? Đang chơi vui lại bị phá đám. Cánh cửa từ từ mở ra, đập vào mắt là gương mặt lạnh lùng, đặc biệt là đôi mắt phượng, sắc lẹm như dao đâm thẳng vào tim. Thấy Tây Nhược Tuyết đứng ngoài cửa, tôi giật mình lùi lại 2 bước. Kinh hãi, không thể nào. Sao cô lại tìm được tới đây? Không thể như vậy được. Để tránh bị theo dõi, tôi đã đổi mấy chuyến xe buýt, mới vòng tới nhà Dương Vĩ mà. Không lý nào bị phát hiện. Lúc này đại hoàng từ sau lưng vệ sĩ chui vào, sủa tôi 2 tiếng. Đôi mắt chó đầy trí tuệ lộ vẻ đắc ý. Gâu gâu gâu, chó ra cực khổ nuôi lớn mày. Vừa tụt quần là tao biết mày định giở trò gì. Muốn đấu với chó ra thì còn non lắm. Tôi mặt đen xì lại khi thấy đại hoàng. Lập tức hiểu hết. Nghiến răng nói, mày dạy dỗ tên yếu sinh lý này. Quên dạy dỗ mày con chó chết tiệt. Tao đối xử với mày không tệ mà. Vậy mà mày bán đứng tao tận 2 lần. Còn Tây Nhược Tuyết đứng ngoài cửa, nhìn người phụ nữ đang quay lưng trong phòng khách. Ánh mắt lạnh lẽo hơn hẳn. Giọng nói mang ý giễu cợt, Henry lạnh nhạt với tôi.
Hóa ra sau lưng còn giấu một tiểu tam. Nhưng gu của cậu cũng tệ thật. Nhìn cái chân với làn da kia kìa. Nhưng cũng không sao. Chặt nhỏ ra thì cũng giống nhau thôi. Cá dưới biển chắc sẽ thích ăn lắm đấy. Nghe vậy, Dương Vĩ sợ xanh mặt. Quay người lại. Che nửa khuôn mặt. Kẹp chân lại, sắp khóc đến nơi. Đừng nhìn em như vậy, chị ơi. Tất cả chỉ là hiểu lầm. Em là đàn ông đích thực mà. Không phải như chị nghĩ đâu. Giọng nam trầm vang lên. Tây Nhược Tuyết và vệ sĩ đều sững lại. Sau đó đồng loạt nhìn tôi với ánh mắt quái dị. Tôi tránh ánh mắt họ. Khẽ ho 2 tiếng. Ngượng ngùng lẩm bẩm, đừng nhìn tôi như thế. Tôi thẳng mà. Có thích đàn ông thì cũng không phải tên này. Phòng khách rơi vào im lặng. Bầu không khí kỳ lạ bao trùm. Một lúc sau, Tây Nhược Tuyết mới lạnh giọng, đem đi. Hai vệ sĩ lập tức bước tới. Cưỡng ép vác tôi lên vai. Đi xuống xe đang đậu dưới lầu. Đại Hoàng cũng đi theo sau. Lên xe xong, chiếc Bentley màu đen lao thẳng về nhà tôi. Trong hàng ghế sau tối om, Tây Nhược Tuyết bóp cổ tôi chặt hơn. Nheo mắt lại. Ánh nhìn đầy nguy hiểm, xem ra cảnh cáo ban ngày vẫn chưa đủ. Người theo đuổi tôi có thể xếp hàng từ đây đến Pháp. Tôi có gì không tốt. Mà cậu thà chọn tên xấu xí đó chứ không chọn tôi. Cảm nhận lực siết trên cổ. Tôi cũng không chịu thua, tôi cứng đầu. Không sống dựa vào phụ nữ. Hơn nữa nếu không tính hồi nhỏ. Chúng ta chỉ vừa gặp nhau hôm kia. Cô cố tình tiếp cận tôi. Dám nói không có âm mưu gì sao? Tây Nhược Tuyết lạnh lùng nhìn tôi một cái. Buông tay ra. Quay đầu nhìn ra cửa sổ. Không thèm nhìn tôi nữa. Chẳng bao lâu sau, xe dừng lại trước một căn nhà 2 tầng. Xung quanh toàn là nhà cũ. Đến cả đèn đường cũng không có. Nhưng được cái giá thuê rẻ. Nhà tôi ở tầng 2. Là căn hộ 2 phòng 1 phòng khách. Ban đầu định dọn vào ở với bạn gái cũ. Nhưng cô ấy kiên quyết không chịu đến nơi hẻo lánh này. Thế là nhà vẫn bỏ trống. Tôi lấy chìa khóa mở cửa. Rồi tự giác đi thẳng vào bếp. Tây Nhược Tuyết thì lục lọi trong phòng khách. Rồi bước vào phòng ngủ của tôi. Trên tường còn dán ảnh tôi và bạn gái cũ. Chụp hồi đại học. Nói chung cả căn phòng vẫn khá ấm cúng. Bố trí đơn giản. Khi Tây Nhược Tuyết bước ra khỏi phòng, bức ảnh trên tường đã bị xé vụn, vứt vào thùng rác. Không lâu sau, tôi bưng 2 đĩa thức ăn ra, đặt lên bàn rồi đi thẳng vào phòng. Không quay đầu lại, ăn xong nhớ rửa bát. Không thì lần sau dù có đánh chết tôi cũng không nấu cơm nữa. Tây Nhược Tuyết nheo mắt lại. Tên đàn ông chết tiệt này đang uy hiếp mình. Không rõ là vui hay giận. Tây Nhược Tuyết bắt đầu ăn nhanh hơn hẳn. Chưa đến 10 phút đã ăn xong bữa tối. Rồi đặt bát đũa trống lên bàn. Bước thẳng vào phòng tôi. Lúc này tôi đã thấy bức ảnh bị xé. Nhưng không để tâm. Vốn định vứt đi rồi. Bạn gái cũ giờ đã không còn liên quan gì nữa. Thấy Tây Nhược Tuyết đi vào. Tôi đang đọc sách cau mày nói, nếu cô muốn ngủ lại, thì qua phòng bên cạnh. Còn nữa, lần sau vào phòng nhớ gõ cửa. Có lẽ do chủ đề nói chuyện trên xe, khiến thái độ tôi thay đổi đôi chút. Trở nên lạnh lùng và xa cách. Chuyện lần sau để sau hãng nói. Tây Nhược Tuyết bước đến cạnh giường, ngồi xuống, cởi giày, để lộ đôi chân trắng mịn tinh xảo. Rồi thừa dịp tôi không chú ý, bất ngờ trèo lên giường, túm lấy cổ tay tôi, đè tôi xuống giường, như cảnh sát thẩm vấn phạm nhân. Hỏi ngay, cậu đã ngủ với cô ta chưa? Cô ta, ý là Lý Vi. Bị đè xuống giường, tôi liếc mắt, nhếch môi, đó là chuyện của tôi, không liên quan đến cô. Thấy tôi tránh né ánh mắt, Tây Nhược Tuyết lập tức có được câu trả lời. Khuôn mặt tuyệt mỹ hiện lên nụ cười. Tiến đến hôn tôi. Một viên thuốc nhỏ trượt từ miệng cô ấy vào miệng tôi. Tôi theo phản xạ nuốt vào. Rồi trợn mắt đẩy cô ấy ra, cô cho tôi uống cái gì vậy? Không có gì. Chỉ là thuốc giúp cậu ngoan ngoãn nghe lời thôi. Tây Nhược Tuyết nhẹ nhàng đáp. Loại thuốc này khác hẳn mấy loại trong bà. Hiệu quả cực mạnh, gần như lập tức. Nên giá cũng rất đắt đỏ. Chỉ có giới siêu giàu mới mua nổi. Hơi thở tôi dần trở nên gấp gáp. Cơ thể như lò lửa càng lúc càng nóng. Tây Nhược Tuyết lại bước xuống giường vào lúc đó. Chân trần bước trên nền lạnh. Ánh mắt bình thản nhìn tôi. Giọng hơi lạnh lùng. Hiệu quả thuốc chỉ kéo dài 3 phút. Qua 3 phút cậu sẽ trở lại bình thường. Nếu chịu đựng được, chứng tỏ trong lòng thật sự ghét tôi. Vậy thì sau này tôi sẽ không đến tìm cậu nữa. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo tôi đã nhào tới. Đừng nói 3 phút. Tôi còn chưa chịu nổi 3 giây. Tôi xé toạc váy Tây Nhược Tuyết, rồi áp lấy cô ấy. Một đêm nồng cháy trôi qua. Tia nắng đầu tiên buổi sáng chiếu vào phòng. Gió nhẹ lùa qua rèm phát ra tiếng xào xạc. Tôi mệt mỏi mở mắt sau một đêm vất vả.
Nhìn lên trần nhà quen thuộc, nghe thấy bên cạnh có tiếng động lạo xạo. Theo bản năng quay đầu nhìn sang, lập tức ngây người. Chỉ thấy Tây Nhược Tuyết mặc nội y, đang mở tủ quần áo tôi tìm gì đó. Làn da trắng mịn không chút tì vết, dáng người cân đối đầy đặn. Đặc biệt là khi tay cô ấy lật đồ trong tủ, phần trên cơ thể không ngừng rung động, tựa như sắp bung ra khỏi áo. Chẳng bao lâu, Tây Nhược Tuyết chọn được 2 bộ đồ rộng, mặc vào, quay đầu lại bắt gặp ánh nhìn chăm chăm của tôi. Khó chịu nhặt áo dưới đất ném vào mặt tôi. Nhìn cái gì mà nhìn? Không phải cậu tối qua xé váy tôi sao? Dậy mau, nấu bữa sáng đi. Thấy vậy tôi nhanh chóng né sang một bên. Lẩm bẩm, cũng là cô cho tôi uống thuốc trước. Chỉ là cái váy thôi mà. Cùng lắm tôi đền cho cô là được chứ gì. Chiếc váy đó là hàng đặt riêng, của nhà thiết kế quốc tế. Một cái giá 1 triệu tệ. Cậu chắc chắn muốn đền chứ? Tiểu thư. Bữa sáng cô muốn ăn gì? Tôi lập tức nhận thua rồi ngồi dậy thay đồ. Nhìn chiếc váy đen rách nát trên sàn. Chiếc váy này chất lượng không ra gì. Vậy mà cũng 1 triệu tệ. Nhưng nhớ lại dáng vẻ mạnh mẽ của Tây Nhược Tuyết đêm qua. Toàn thân tôi run rẩy, lập tức chạy khỏi phòng. Người phụ nữ này dữ quá. Gần như đè tôi từ đầu đến cuối. Đúng là khủng long cái. Ra khỏi phòng. Nghĩ đến chuyện hôm nay phải về quê viếng mộ. Tôi đơn giản chiên 2 quả trứng, hâm 2 ly sữa tươi, đặt lên bàn. Tôi nói, bảo bối, hôm nay anh phải về quê một chuyến. 2 ngày tới chắc không ở nhà. Nếu em muốn ăn cơm, thì phải đợi anh về rồi hẵng tính. Tây Nhược Tuyết đang uống sữa ngon lành. Liếc tôi một cái. Nụ cười giễu cợt, không phải ghét tôi sao? Tôi chưa từng ghét. Chỉ là tôi ghét việc người khác đối xử tốt với mình vô lý. Nó khiến tôi thấy không tự nhiên. Tôi tuy mới tốt nghiệp đại học được 2 năm, nhưng từ khi cha tôi mất, tôi đã bắt đầu làm thêm vào thời gian rảnh. Tôi luôn tin một câu nói, không ai tự dưng đối xử tốt với bạn, trừ khi họ là kẻ ngốc. Còn Tây Nhược Tuyết, trong mắt tôi cô ấy không phải ngốc, mà là điên thật sự. Dù sao cũng chẳng ai lấy sự chân thành của mình ra để đùa giỡn. Còn cô ta thì sao? Mạnh mẽ đến mức đáng sợ. Cưỡng ép tôi tới 2 lần. Tây Nhược Tuyết ngồi đối diện, bắt chéo đôi chân trắng mịn dài miên man. Chờ cậu về rồi theo tôi về nhà gặp ba mẹ tôi. Gặp phụ huynh à? Tôi chẳng nghĩ ngợi gì liền đáp, không, không đi. Đánh chết cũng không đi. Nghe vậy, ánh mắt Tây Nhược Tuyết lập tức lạnh như băng. Đứng dậy khỏi chỗ ngồi, đưa tay nâng cằm tôi lên, nhìn thẳng vào mắt tôi, đàn ông. Tôi nghĩ cậu đang hiểu sai rồi. Đừng tưởng giữa chúng ta có chút quan hệ là cậu có thể chống đối tôi. Tôi đang thông báo, không phải hỏi ý kiến cậu. Hiểu chưa? Bị ánh mắt lạnh lẽo ấy nhìn chằm chằm. Tôi không khỏi nhớ lại cảnh cô ấy cưỡi lên tôi tối qua. Nuốt nước bọt, gật đầu lia lịa. Thấy vậy, Tây Nhược Tuyết mới thu tay lại. Vòng qua bàn đi tới bên cạnh tôi. Một tay túm lấy cổ áo tôi, hôn tới cuồng nhiệt. Một lúc lâu sau khi tôi không thở nổi, cô ấy mới chịu buông ra. Cầm điện thoại trên bàn rồi đi ra cửa. Không quay đầu lại, đây là phần thưởng cho cậu. Thời gian cậu về quê, tốt nhất hãy ngoan ngoãn. Nếu không, tôi sẽ huấn luyện còn thô bạo hơn tối qua gấp nhiều lần. À phải rồi, tôi vừa nhờ thư ký chuyển cho cậu ít tiền tiêu vặt. Nếu không đủ thì cứ nói tôi. Nói xong, cánh cửa phòng khách đóng sầm lại. Gần như ngay lập tức, tôi nhận được tin nhắn báo có tiền vào tài khoản. Số đuôi 9527 của bạn vừa nhận được một khoản chuyển tiền. Tổng cộng 10 triệu. Thấy tin nhắn đó, tôi không nhịn được thở dài, mẹ kiếp, giới nhà giàu đúng là bá đạo. Ra tay là 10 triệu. Quá bá đạo rồi. Khiến tôi chẳng còn muốn cố gắng nữa. Nhưng rất nhanh tôi lại lắc đầu. Trong lòng đầy cảnh giác. Tự mắng mình, không được, không được. Tôi là đàn ông chân chính. Sao có thể sống bám đàn bà? Nếu để người khác biết thì xấu hổ chết mất. Không thể để chuyện đó xảy ra. Người phụ nữ đáng ghét này quá xảo quyệt. Dám dùng tiền để lung lay lòng tôi. Sau khi ăn sáng xong, tôi nhanh chóng thu dọn. Đeo ba lô, cầm chìa khóa xe bước xuống dưới. Chuẩn bị về quê. Trên đường đến công ty, Lâm Tâm Vũ ngồi ghế phụ, đang xem báo cáo. Còn Tây Nhược Tuyết ngồi ghế sau, vẻ mặt hơi mơ hồ. Nghĩ đến những hành động của tôi. Bề ngoài thì lông bông nhưng lại rất có nguyên tắc. Nếu mình quá cứng rắn, lỡ như làm hỏng người đàn ông này thì sao? Gã cực phẩm này là người mình để mắt từ nhỏ. Lỡ mất thì tiếc lắm. Đúng lúc đó, Lâm Tâm Vũ bất ngờ lên tiếng hỏi. Lâm Tâm Vũ, cậu nói làm thế nào? Để chiếm được trái tim một người đàn ông. Nghe vậy, Lâm Tâm Vũ không thèm ngẩng đầu đáp, muốn chiếm trái tim đàn ông. Dễ thôi. Cô ngẩng đầu, quay lại nhìn Tây Nhược Tuyết.
đánh giá cô từ đầu đến chân. Ánh mắt phức tạp, cậu thay đổi rồi đấy. Không còn là nữ thần băng giá cao ngạo mà tôi biết nữa. Nếu không muốn lương tháng này bị cắt hết, thì trả lời nghiêm túc vào. Tây Nhược Tuyết hạ giọng. Lâm Tâm Vũ bĩu môi. Muốn chiếm trái tim đàn ông. Dễ thôi mà. Đặc biệt là kiểu tiểu thịt tươi nguyên tắc như cậu Vương. Chỉ cần để anh ta quen với sự hiện diện của cậu. Sau đó lơ anh ta đi. Dùng chiêu lạt mềm buộc chặt. Khiến anh ta nhận ra đã không thể rời xa cậu. Là được rồi. Nói thật chứ cậu Vương Vũ đẹp trai thật. Tôi còn suýt không kìm lòng nổi nữa là. He he, tiếng cười vừa vang lên được nửa chừng thì im bặt. Vì Lâm Tâm Vũ sợ cười nữa. Sẽ bị bà sếp vô tình này xé xác. Sau một cú cảnh cáo dành cho con nghiện sắc, Tây Nhược Tuyết ngồi ghế sau. Lộ vẻ trầm ngâm suy nghĩ. Cân nhắc kỹ lời vừa nghe. Làm cho tên khốn ấy si mê rồi lơ hắn đi. Nhưng vấn đề là, hắn như một loại hàng cấm khiến mình phát cuồng. Muốn lơ cũng không thể lơ nổi. Thành phố Long Khê nằm sát thành phố Giang. Với chuỗi danh lam thắng cảnh dài bất tận. Du lịch là ngành phát triển nhất ở đây. Sau khi lái xe cả buổi sáng, tôi nhìn thành phố quen thuộc mà xa lạ ngoài cửa sổ. Cảm xúc khó tả trào lên. Có chút bồi hồi. Xe chạy xuyên qua thành phố. Cuối cùng dừng lại trước một căn biệt thự 2 tầng. Trong khu nhà cao cấp. Nghe tiếng động. Một người phụ nữ tóc dài bước ra từ tầng 1. Trên người mặc tạp dề. Chân đi tất ra. Dù đã gần 40. Nhưng vẫn chẳng hề già. Tiểu Vương, cô nhỏ của tôi. Người phụ nữ trung niên chạy lên ôm chặt lấy tôi. Khuôn mặt đầy niềm vui. Thấy cô định dụi mặt vào tôi. Tôi vội né ra, hơi chê bai. Này thánh nữ. Cô nên lấy chồng đi là vừa. Cứ thế này thì lần sau cháu không dám tới nữa đâu. Không sai, người phụ nữ này là cô nhỏ tôi. Một quý cô độc thân lớn tuổi đúng nghĩa. Sở hữu một công ty thời trang trị giá chục triệu, chuẩn Rick Woman. Nếu tôi muốn, cũng có thể làm thiếu gia nhà giàu ngay lập tức. Khỏi phải vừa học vừa làm thêm. Nhưng tiếc là tôi sống có nguyên tắc, không ăn bám phụ nữ. Ngay sau đó, bụng tôi ăn ngay một cú đấm. Tôi trợn tròn mắt. Suýt nữa thì tôi nôn cả cơm tối hôm qua ra. Cô nhỏ thu lại nắm đấm, chống nạnh. Lần sau mà dám gọi tôi là thánh nữ nữa, tôi đảm bảo cho cậu nửa đời sau phải ngồi xe lăn. Cô ấy nói xong thì đi thẳng vào nhà. Không quay đầu lại, mau vào ăn cơm đi. Biết cậu về hôm nay, tôi đặc biệt nấu món sườn kho. Cam đoan khiến cậu thèm chảy nước miếng. Tôi xoa bụng, bĩu môi bước theo vào nhà. Lẩm bẩm, phụ nữ đúng là hay thay đổi. Vừa mới nói nhớ tôi, giờ đã đấm thẳng vào bụng. Bảo sao mãi chẳng lấy chồng được. Không may là lời than thở nhỏ đó lại lọt vào tai cô nhỏ đang đi trước. Sắc mặt cô ấy lập tức tối sầm lại. Cầm ngay cây xà beng bên cửa. Quay người đi thẳng về phía tôi. Tôi hoảng sợ xanh mặt. Quay đầu bỏ chạy. Cô ơi cháu sai rồi. Cháu thật sự biết lỗi rồi mà. Bớt nói nhảm đi. Hôm nay phải đánh một trận. Cho cậu biết hoa vì sao lại đỏ. Thế là hai người rượt nhau trong sân. Nhìn giống chị em hơn là cô cháu. Chạy nhảy xong, hai người mới ngồi xuống bàn ăn trưa. Cô nhỏ gắp một miếng sườn vào bát tôi. Cười tươi, đôi chân dài khẽ vắt chéo. Hứng thú hỏi, cô bé Thanh Mai trúc mã của cậu tìm đến rồi nhỉ? Giờ tiến triển đến đâu rồi? Lên giường chưa? Suýt nữa tôi phun cơm ra ngoài. Người phụ nữ này nói chuyện vẫn hoang dã như trước. Chuyện trước đây là chuyện cũ rồi. Giờ gặp lại, cùng lắm chỉ là bạn bè bình thường. Nghe vậy, trong mắt cô nhỏ hiện lên vẻ thất vọng. Giọng tiếc nuối, vậy thì tiếc quá. Hồi trước cậu cứ hô to gọi nhỏ muốn cưới Tiểu Nhược Tuyết. Không cho hai đứa ngủ chung là không chịu. Giờ còn muốn không? Nghe xong tôi sững người. Nghi hoặc hỏi, ngủ chung thì tôi nhớ. Nhưng tôi từng nói muốn cưới cô ấy à? Khi nào vậy? Dù sao cũng đã bao nhiêu năm rồi. Ký ức tuổi thơ của tôi đã mờ nhạt lắm rồi. Chỉ còn vài hình ảnh mơ hồ. Nhưng cô nhỏ nhìn tôi như nhìn đứa ngốc. Nói đầy lý lẽ, dĩ nhiên là từng nói rồi. Mà Tiểu Nhược Tuyết đến giờ vẫn còn nhớ chuyện đó. Nếu không thì, cô ấy đâu có bay từ nước ngoài về tìm cậu. Là vì cậu đẹp trai đó. Mau ăn đi. Ăn xong còn phải đi mua đồ cúng mộ. Trời nóng rồi. Tiện mua luôn cho cậu vài bộ đồ hè. Còn nữa, vừa mở miệng, cô nhỏ đã bắt đầu thao thao bất tuyệt. Y như bà cô lắm lời. Không ngừng nghỉ. Nhưng tôi lại thấy rất dễ chịu. Không hề thấy phiền. Trong lòng dâng lên cảm giác hạnh phúc. Được quan tâm thế này thật tuyệt. Đây mới đúng là hình ảnh gia đình mà tôi hằng mong. Ăn xong, cô nhỏ lên lầu thay đồ. Còn tôi thì rửa bát, dọn dẹp. Khi tôi bê bát vào bếp, thấy bồn rửa chất đầy bát dơ mấy ngày.
Trán tôi đầy vạch đen, lười như vậy. Bảo sao ế dài. Nhưng cũng chẳng làm gì được. Dù sao cũng là cô mình. Không cưng chiều thì còn ai nữa. Vừa rửa xong, điện thoại reo. Tôi lau tay rồi lấy điện thoại ra xem. Lập tức cạn lời. Người gọi hiển thị là người yêu dấu. Không cần đoán cũng biết. Là do hôm qua Tây Nhược Tuyết lén đổi lúc tôi ngủ. Suy nghĩ một lát tôi vẫn nhấc máy. Sợ không bắt thì cô nàng điên này thật sự vác dao đến giết người mất. Vừa bắt máy, đã nghe giọng lạnh lẽo bên kia truyền đến. Sao lâu vậy mới bắt máy? Đang làm gì đó? Tôi bất giác dùng mình. Gãi đầu, vừa mới rửa bát xong. Có chuyện gì sao? Ở phía bên kia, trong văn phòng tầng cao nhất tòa nhà, Tây Nhược Tuyết gục trên bàn. Giọng có phần lười biếng, nhớ cậu. Chúng ta đã gần 4 tiếng không gặp nhau rồi. Cậu còn không gọi điện báo bình an. Cậu nói xem tôi có nên cử người đến bắt cậu về không? Tôi hoàn toàn tin chuyện đó có thể xảy ra. Vì cô nàng này thật sự làm được chuyện điên rồ đó. Bắt cóc là phạm pháp đấy. Biết luật mà vẫn phạm. Tội càng nặng thêm. Tôi lo cho bạn trai mình, nên muốn giữ anh ấy bên cạnh. Vậy cũng hợp lý mà. Ai là bạn trai cô? Cẩn thận tôi kiện cô tội phỉ báng. Tây Nhược Tuyết khẽ nhếch môi. Giọng nhẹ nhàng nhưng đầy áp lực. Bây giờ, ngay lập tức. Nói gì đó khiến tôi vui. Không thì tôi đến tìm cậu bây giờ. Cậu biết hậu quả rồi đấy. Tôi ở đầu dây bên này đã nghiến răng nghiến lợi. Nếu không phải đánh không lại cô, thì tôi đã bắt cô quỳ xuống đất. Hát bài chinh phục rồi. Cuối cùng tôi vẫn nghiến răng. Từng chữ một, thích cô. Rất thích cô, bảo bối. Dù trong giọng đầy bất mãn, nhưng Tây Nhược Tuyết nghe xong lại cười tươi như hoa. Khóe mắt cong như trăng non. Phấn khích reo lên, chồng yêu của tôi đáng yêu chết đi được. Mau nói thêm mấy lần nữa đi. Tôi còn muốn nghe. Nhưng câu trả lời của tôi là tiếng tút ngắt máy. Tây Nhược Tuyết nhìn điện thoại bị tắt ngang. Sắc mặt lập tức lạnh đi. Ánh mắt lóe lên tia lạnh lẽo. Tên khốn đó lại dám cúp máy trước mặt tôi. Xem ra cường độ huấn luyện vẫn còn quá nhẹ. Đúng lúc đó, trợ lý ôm tài liệu bước vào. Vừa cười vừa trêu chọc Tây Nhược Tuyết. Gần đây mở tiệm bánh kem mới. Chúng tôi tới trừ 5.000 đồng tiền lương của chị nhé. Tây Nhược Tuyết lạnh giọng cắt ngang. Nụ cười trên mặt Lâm Tâm Vũ lập tức tắt ngấm. Không phục liền lên tiếng, tại sao lại trừ lương tôi? Tây Nhược Tuyết chỉ nhàn nhạt đáp. Vì chân trái cô bước vào văn phòng trước. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.